萧炎废掉了偷袭他的红尘，却暴露了身怀风人法斗技并不完整。谁知沈云竟感应到韩雪，企图以此逼迫韩家妥协。幸好一场绝对的胜利来改变韩家命运。Lúc này, sau một hồi tránh né, trong tay Tiêu Viêm, Huyền Trọng Xích đã liền bổ thẳng xuống đầu Lôi trưởng lão, chấn bay hắn ta xuống mặt đất. Thấy vậy, phía xa, hai tên Phong trưởng lão và Địa trưởng lão rất nhanh đã ngưng tụ lực lượng, hợp lực tung ra một kích mạnh nhất về phía Tiêu Viêm. Trong khoảnh khắc công kích sắp tới người, Tiêu Viêm rất nhanh đã thi triển Tam Thiên Lôi Động, mau chóng tránh né. Sau đó, một con hỏa lang thật lớn từ trong không trung xuất hiện, miệng của nó há ra thật lớn, mạnh mẽ cùng lôi điện kia ngạnh kháng. Trong khoảnh khắc va chạm, một trận rung động kinh người ầm ầm nổ vang, con hỏa lang cùng lôi điện cũng bị vỡ nát và tan biến trong hư vô. Đúng vào lúc này, thanh âm Thiên Hỏa Tôn giả vang lên nói: "Tiêu Viêm, đừng kéo dài với bọn hắn, mấy tên này có đại trận duy trì, nhanh chóng giải quyết đi." Nghe vậy, Tiêu Viêm hít sâu vào một hơi rồi nhẹ nhàng gật đầu. Ngay lập tức, hỏa diễm cũng bắt đầu ngưng tụ lại trước ngực. Phía đối diện, thấy Tiêu Viêm đang dần ngưng tụ một luồng năng lượng khủng bố, sắc mặt ba tên trưởng lão Phong Lôi Các trở nên nhăn nhó. Ngay lập tức, bọn họ cũng hành động. Nhất thời, ở giữa không trung, những quả cầu lôi điện mang theo năng lượng khủng bố đã thành hình. Rất nhanh, khi những quả cầu này hợp lại, một luồng năng lượng kinh khủng bạo phát liền phóng thẳng trời cao. Phía đối diện, Tiêu Viêm sắc mặt cũng ngày càng trở nên khó coi, hỏa diễm trước ngực vẫn đang cấp tốc ngưng tụ lại. Sau một hồi, rốt cuộc Tiêu Viêm cũng thành công, trước ngực anh ấy, một đóa hỏa liêm với lực lượng khủng bố hiện ra. Bên trong nạp giới, thanh âm Thiên Hỏa Tôn giả rất nhanh đã vang lên nói: "Tiêu Viêm, đem thứ này ném vào trong lôi vân kia, nơi đó là mắt của đại trận." Nghe vậy, chỉ trong tích tắc, trong tay Tiêu Viêm, đóa hỏa liên rực rỡ cũng liền bay ra, sau đó dần hóa lớn rồi phóng thẳng trời cao. Phía đối diện, thấy hành động của Tiêu Viêm, ba tên trưởng lão Phong Lôi Các gầm lên quát lớn nói: "Cửu Thiên Lôi Ngục, Lôi Thần Chi Nộ!" Tiếng quát vừa dứt, trên bầu trời, những tiếng ầm ầm nổ vang, một nắm đấm khổng lồ kèm theo lôi điện màu tím xuất hiện, xuyên qua không gian đánh thẳng xuống dưới. Cứ thế, hoa sen cùng nắm đấm khổng lồ tỏa ra năng lượng kinh người, lao tới đánh vào nhau. Trong khoảnh khắc, hai cỗ năng lượng kinh khủng bố va chạm, một vụ nổ kinh thiên động địa bạo phát, một bên là xanh, một bên là trắng, hai loại năng lượng va chạm làm nơi đây tỏa ra kình khí đáng sợ. Sau một hồi giằng co, nắm đấm kia cuối cùng đã nổ tung, nhất thời nó khiến toàn bộ nơi này bị bao trùm bởi ánh sáng chói lóa. Đến khi mọi thứ dần tiêu tan, chỉ thấy ba tên trưởng lão thổ huyết, còn đám đấu vương và đấu hoàng ở phía dưới, bọn họ ngã lăn xuống đất, trên miệng không ngừng rỉ máu. Thế nhưng, theo ánh mắt của bọn họ nhìn lên, phía trước, đóa hỏa liên đã liềm phá không bay về phía trung tâm trận pháp. Thấy vậy, đám trưởng lão hô lớn thất thanh quát: "Thiên Cương Đường, triệt trận!" Tiếng quát vừa dứt, đám người kia bàn tay liền cấp tốc biến đổi. Đáng tiếc, tất cả đã muộn, khi lôi địa còn chưa kịp chạm vào trận pháp thì ở trên trời cao, đóa hỏa liên kia đã đánh mạnh vào lôi vân. Sau đó giữa không trung, vô số những âm thanh vang dội rung trời chuyển đất từ trong đám mây đã chuyển ra bên ngoài. Dưới lực trùng kích kinh khủng của hỏa liên cường đại, lôi vân trong phút chốc đã liền nổ tung, đám trưởng lão kia lại một lần nữa thổ huyết. Phía dưới, những luồng năng lượng kinh người bạo phát khiến ba tên trưởng lão bị trọng thương, thanh âm hàn trì vang lên nói: "Ngay cả ba đại trưởng lão Phong Lôi Các xuất thủ, bày ra Cửu Thiên Lôi Ngục trận cũng không vây được hắn, người này quả thật là khủng khiếp." Dứt lời, theo ánh mắt của ông nhìn lên, ba tên trưởng lão lúc này đã chật vật bò dậy. Ngay lập tức, một trong số ba tên hét lên nói: "Rút lui thôi." Lời vừa nói ra, thân hình bọn chúng liền lao đi. Thấy vậy, Tiêu Viêm thân hình phóng đi, trên miệng cười nhẹ nói: "Bức ta khổ chiến như vậy, các ngươi định để ta quay về tay không sao?" Lời vừa dứt, chỉ trong tích tắc, anh ấy đã ở trước mặt ba tên trưởng lão, dị hỏa trên tay đã liền ngưng tụ lại. Sau đó, một chưởng tung ra, Tiêu Viêm đánh lên từng người một, khiến ba tên kia thân hình từng người bắn thẳng xuống mặt đất. Lồng cồm bò dậy, bọn chúng thấy nạp giới trên tay mình đã biến mất thì tức giận. Rất nhanh, một tên đã liền lao lên. Thế nhưng ở bên cạnh, hai tên trưởng lão kia rất nhanh đã kéo hắn ta lại, sau đó cả ba mau chóng bay nhanh về phía xa. Thấy thân hình ba lão gia hỏa kia biến mất, nhìn nạp giới trong tay, Tiêu Viêm cười nhẹ nói: "Quả nhiên là ba lão gia hỏa này cất giữ." Dứt lời, thân hình anh ấy lập tức phóng nhanh về phía Hồng Thiên Khiếu. Giờ khắc này vừa chạy, Hồng Thiên Khiếu vừa tức giận nói: "Đúng là ba lão rùa đen." Dứt lời, Hồng Thiên liền vung cây đao trong tay lên, mạnh mẽ đẩy lùi Địa Yêu Khôi. Thế nhưng hắn ta vừa quay đầu nhìn lại, đã thấy Tiêu Viêm ở phía sau. Thấy vậy, đấu khí đỏ rực cấp ngưng tụ trên thanh đại đao, Hồng Thiên Khiếu trợn mắt lạnh lùng quát: "Hỏa toái đao!" Dứt lời, đại đao khổng lồ một lần nữa bổ xuống đánh thẳng vào người Địa Yêu Khôi. Còn Địa Yêu Khôi, nó không tránh né, một đấm lần nữa tung ra. Trúng một đòn này, Hồng Thiên Khiếu trên miệng cũng phải thổ huyết, thân hình cấp tốc lùi lại. Thế nhưng, thân thể Khôi Lỗi cũng bị rách ra một mảng. Tuy nhiên, ngay khi Hồng Thiên Khiếu chưa kịp ổn định thân hình, phía sau, Tiêu Viêm đã lao tới quát: "Dám đả thương Khôi Lỗi của ta, bỏ mạng đi!"
Dứt lời, một đạo kình phong kinh hồn hình bàn tay đã ập đến. Thấy vậy, lão gia hỏa kia cũng lập tức đón đỡ. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm vang, thân thể Khổng Thiên Khiếu như đạn pháo bắn thẳng xuống mặt đất. Lồm cồm bò dậy, lão gia hỏa kia sợ hãi nói: "Tiêu Viêm tiểu huynh đệ, xin hãy nương tay, chuyện này không liên quan tới lão phu." "Lão nghĩ ta tin sao? Việc này quả thật do Khổng gia chúng ta không đúng trước, ta nhất định sẽ bồi thường thỏa đáng." "Bồi thường sao? Chỉ cần có thể hóa giải ân oán giữa chúng ta, thứ gì ta cũng cho Tiêu Viêm huynh đệ. Có vẻ theo lời Khổng lão tiền bối là tốt nhất." Dứt lời, Tiêu Viêm thân hình chợt động, một quyền thật mạnh đã lao tới. Thấy vậy, tên kia sợ hãi quát: "Tiêu Viêm, tiểu tử hỗn đản, dám lừa lão phu!" Nói xong, bất chợt ở phía sau, Địa Yêu Khôi đã lao tới ôm chặt lấy hắn. Tứ chi bị khóa chặt, Khổng Thiên Khiếu nhất thời kinh hoàng, hắn ta gằn giọng nói: "Muốn lấy mạng ta sao? Lão phu cũng không để các ngươi toại nguyện. Hôm nay ta sẽ đồng quy vu tận với các ngươi." Dứt lời, màu đỏ bạo phát, linh hồn tinh kia lập tức bay ra, lão gia hỏa kia quyết định tự bạo. Thế nhưng, đúng vào lúc ấy, mắt Tiêu Viêm đột nhiên đỏ lên, một đạo lôi điện xoẹt qua bắn thẳng vào mi tâm Khổng Thiên Khiếu công kích linh hồn của hắn. Ngay lập tức, linh hồn của Khổng Thiên Khiếu mở đi, thần trí trong mắt cũng dần dần thất tán, thể xác cùng linh hồn đã hoàn toàn tê liệt. Thấy thế, Tiêu Viêm nhanh chóng thu lại linh hồn vào trong bình ngọc, còn thể xác, anh ấy cũng tiện tay thu nó vào bên trong nạp giới. Vừa làm, anh ấy vừa lẩm bẩm nói: "Một linh hồn đấu tông ngũ tinh và thân thể, xem ra lần này thu hoạch cũng không tệ." Dứt lời, Tiêu Viêm nhìn về hướng Hàn gia, thanh âm vang lên nói: "Sau này, Phong Lôi Các sẽ không dám gây khó dễ với Hàn gia nữa, chỉ cần bên ngoài ta còn tồn tại, Hàn gia sẽ vẫn bình an vô sự." Lời vừa dứt, thân hình Tiêu Viêm cũng liền biến mất không thấy đâu nữa. Nhìn đạo thân ảnh khuất xa dần, Hàn Nguyệt cùng Hàn Tuyết hét lớn nói: "Tiêu Viêm, cảm ơn huynh, ân tình này Hàn gia khắc cốt ghi tâm. Tiêu Viêm tiểu hữu, ngày sau nếu có cơ hội, Hàn gia ta nhất định sẽ tới hồi báo tận tình." Nói xong, ánh mắt của bọn họ cứ thế nhìn về khoảng không phía xa kia. Không lâu sau, thân ảnh Tiêu Viêm đã xuất hiện ở bên trong một cái hang động. Lúc này, anh ấy đang ngồi tại chỗ phá bỏ đi ấn ký trên chiếc nhẫn mà ba tên trưởng lão lưu lại. Rất nhanh, chỉ sau ít phút ngắn ngủi, anh ấy cũng thành công. Ngay lập tức từ trong nạp giới, Tiêu Viêm lấy ra 3 cuốn công pháp. Sau đó, anh ấy liền đưa cho Địa Yêu Khôi mở nó ra. Vẫn như lúc trước, khi Địa Yêu Khôi mở ra, nó liền bị công kích từ quyển trục đánh trúng người rồi văng ra xa. Thấy sự tình kết thúc, Tiêu Viêm liền thu 3 quyển trục lại, lấy ra thêm một quyển trục nữa, Tiêu Viêm liền đặt nó trước mắt. Cứ thế, 4 quyển trục đồng thời được mở ra, theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, 4 quyển trục lập tức xoay tròn quanh cơ thể anh ấy. Không lâu sau, linh hồn Tiêu Viêm lại một lần nữa tiến vào bên trong lôi trì. Nhất thời, từng ký tự lại một lần nữa sáng lên. Thế nhưng lần này, khác với lần trước, những ký tự kia đã được sắp xếp lại với nhau, tạo thành khẩu quyết xoay quanh thân hình Tiêu Viêm. Nhìn thấy nó, Tiêu Viêm trầm tư trong giây lát, anh ấy cảm nhận khẩu quyết này vẫn thiếu một cái gì đó tựa như chìa khóa để đem những thứ này hóa thành phương thức tu luyện. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm thở phào, thân hình cũng nhanh chóng trở ra bên ngoài. Đến khi thanh tỉnh lại, Tiêu Viêm tự nhủ với mình nói: thứ này tạm thời đặt ở một bên, hiện giờ đắc tội Phong Lôi Các, phải mau chóng tìm một thành thị có không gian trùng động rời khỏi khu vực này. Dứt lời, Tiêu Viêm liền chậm rãi đứng dậy, thân hình cũng liền đi ra bên ngoài. Không lâu sau, khoác trên mình chiếc áo choàng đen, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại Hóa Cốt Thành, một tòa thành thị nhỏ. Rất nhanh, Tiêu Viêm đi tới một cửa hàng tạp hóa ven đường, hỏi mua một tấm địa đồ. Xong xuôi, anh ấy liền xoay người rời đi. Thế nhưng vừa khi Tiêu Viêm quay đầu, người bán hàng kia bất chợt lao ra, chắn trước người cản anh ấy lại. Sau đó, ghé sát vào tay Tiêu Viêm, lão ta liền nói cho anh ấy biết về Thiên Sơn huyết đàm và công dụng của nó. Nghe người kia nói vậy, Tiêu Viêm sắc mặt liền hiện lên một cảm giác tò mò. Ngay lập tức, anh ấy cũng lấy thêm một tấm bản đồ nữa rồi mới rời đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở bên trong một quán trọ nhỏ để nghe ngóng tình hình. Tại đây, nghe đám người kia nói, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng nắm được một ít thông tin về sự kiện sắp diễn ra tại Thiên Mục Sơn Mạch. Nghe được tràng thông tin này, Tiêu Viêm cảm thấy vô cùng có ích. Cầm ly trà trong tay, Tiêu Viêm vừa cho lên miệng thì phía xa đã có một lão gia hỏa đi tới và ngồi xuống gần anh ấy lạnh lùng nói: "Ta ngồi đây có được không?" Thế thế, Tiêu Viêm không đáp, còn bên trong, thanh âm Thiên Hỏa Tôn giả gấp rút nói: "Tiêu Viêm, cẩn thận một chút, thực lực người này cực kỳ khủng bố." Nghe vậy, Tiêu Viêm đặt chén trà xuống liền hướng về tên kia cáo từ. Thế nhưng, vừa khi Tiêu Viêm đi ra, bất chợt thanh âm người kia đã vang lên nói: "Ngay cả Cửu Thiên Lôi Ngục trận do 3 vị trưởng lão của Phong Lôi Các bày ra, ngươi còn không sợ, chẳng lẽ ngươi còn phải sợ ta sao?" Nghe thế, Tiêu Viêm nhíu mày quay đầu nhìn về phía người kia, sau đó trọng xích trong tay bừng sáng lập tức hung hăng bổ thẳng xuống đầu lão gia hỏa kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phá. Từ trong quán trọ, thân hình Tiêu Viêm thi triển Tam Thiên Lôi Động, cấp tốc bay ra bên ngoài, hai cánh khẽ động, anh ấy liền hướng về phương xa bay đi. Thấy vậy, Phí Thiên nhếch miệng nói: "Quả nhiên là Tam Thiên Lôi Động,
Dứt lời, hắn ta cũng liền lao ra đuổi theo Tiêu Viêm. Đến đây thì hết tập 96/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.